Chào mừng bạn đã quay trở lại với series nghiệm anime. Trong tập trước của Golden Time, Banri cùng Coco và Takaya đã cùng nhau tham gia bữa tiệc trá hình của một tổ chức truyền giáo nào đó dưới danh nghĩa là một câu lạc bộ xã giao. Qua đó, nhiều cuộc chạy trốn khỏi nơi giam giữ, Banri cũng đã dần nhìn thấu được những tâm tư của Coco đối với Mitsu. Chúng ta cũng biết thêm được về quá khứ đã gặp chấn thương của Banri dẫn tới bị mất ký ức. Và hãy cùng tiếp tục hành trình của Banri và mọi người trong tập 4 này nhé. Trở về trong yên bình, cả Banri và Coco đều may mắn được chị Linda và câu lạc bộ lễ hội tìm thấy, do mọi người đang ở nhà nghiên cứu của trường đại học và cách đó không xa. Mitsu nhắn tin hỏi thăm cả hai người về chuyện đó. Buổi sáng đầu tuần mới, mọi người cùng nhau ngồi trò chuyện, tổng cộng với sự có mặt của Banri, Coco, Mitsu, Shinami và Takaya. Coco rất hứng khởi vì Mitsu đã nhắn tin hỏi thăm cô ấy. Tuy vậy, sự có mặt của Shinami và sự thân mật của Mitsu dành cho cô ấy đã khiến Coco không thoải mái. Và khi chẳng thể kìm nén bản thân mình thì Coco lại vô tình xả hết mọi sự cáu gắt lên Shinami và liên tục làm khó cô ấy. Mitsu không thể để Coco làm tình hình tệ hơn, cậu bênh vực Shinami và hẳn là né tránh một quả bom nổ chậm như vậy vẫn là điều cần thiết ngay lúc này. Chứng kiến sự việc, Banri cũng không mấy hài lòng về hành xử của Coco. Cô ấy cũng giống như cày sấy sau khi ngộ ra mình đã hơi quá lời, khiến Mitsu không muốn nói hoài tới cô nữa và chọn cách tránh mặt. Vậy là lại thêm một lần nữa, Coco lại để bản thân bị mất điểm trong mắt Mitsu. Tiếp theo sau đó, Banri cùng Coco tới chỗ câu lạc bộ lễ hội với chị Linda để cảm ơn các tiền bối vì đã giúp họ trốn thoát ngày hôm trước. Theo như chị ấy biết, có vẻ đó là một tổ chức kỳ lạ, dụ dỗ sinh viên với nhiều hình thức bán hàng đa cấp. Vì vậy, chị Linda cũng mong muốn rằng Banri có thể tham gia câu lạc bộ lễ hội. Một phần là vì năm nay không có nhiều thành viên mới tham gia. Một chi tiết nhỏ có thể gây chú ý, đó là Banri dường như gần nhớ ra được chút gì đó khi nghe câu nói của chị Linda. Nhưng cậu lại chỉ cảm thấy trong thoáng chốc rồi lại như vụt mất. Sau khi tới cảm ơn và tham quan câu lạc bộ lễ hội, Banri cũng có dự định sẽ tham gia ở đây. Về phía Coco, cô ấy vẫn lựa chọn sẽ theo Mitsu vào câu lạc bộ để tiếp tục theo đuổi cậu. Trong tiết học của khoa luật, ba anh chàng Banri, Mitsu và Takaya cùng trò chuyện thông qua những dòng tin trao đổi trên cuốn vở. Một phía là Takaya, người có biệt danh là 2D, nhưng lại không thể chối bỏ sự thích thú đối với Coco hay Shinami. Một phía lại là Banri, người luôn ở phe trung lập để cân bằng cảm xúc giữa nhiều chiều hướng. Đôi khi cậu lại là người duy nhất và chỉ có cậu mới có thể giải nguy cho sự xung đột của Mitsu và Coco. Mitsu thì lại không hề thích Coco. Ngược lại, cậu lại mong muốn có một mối quan hệ nghiêm túc với Shinami để đảm bảo rằng Coco sẽ vì vậy mà không theo đuổi cậu nữa. Trong suốt tuần đó, Coco không tới trường và vào thứ Bảy, bỗng nhiên Banri lại phải xuất hiện và làm nhân chứng cho cả Mitsu lẫn Coco. Thì ra, Coco đã dành cả thời gian đó để làm mọi thứ với những thông tin và chứng cứ mà cô cho là sẽ thuyết phục được Mitsu, để cậu có thể suy nghĩ lại và chấp nhận cô, rằng cô mới là người duy nhất mà Mitsu nên yêu và cưới. Nhưng sự thật vẫn là sự thật. Mitsu cũng thẳng thừng đáp lại Coco rằng cậu không hề yêu và thích Coco. Mọi thứ từ trước tới giờ là do Coco phần lớn đều tự suy diễn. Vì lẽ đó, Mitsu buộc phải nói lên tình cảm của mình đối với Shinami, và cũng là để Coco đừng gieo thêm bất cứ hy vọng nào nữa. Dù cô phủ nhận hay không, chính Mitsu đã công khai như vậy. Hơn nữa, việc Coco luôn hành động theo cảm xúc cũng khiến cô trở nên ích kỷ hơn trong mắt Mitsu. Vì điều Mitsu cần nhất là được hiểu và sự cảm thông thì Coco lại không làm được. Cuối cùng, sự vỡ òa trong cảm xúc của Coco cùng với những lời nói ấy đồng thời cũng là sự chấm dứt cho tình cảm của cô đối với Mitsu. Ở thời điểm này, có lẽ cô cũng đã nhận ra được rằng tình yêu cho đi mà không nhận lại được gì thì khó lòng có thể gọi là tình yêu. Khi người ta học được cách buông bỏ đi chấp niệm, có lẽ đó cũng là lúc đã trưởng thành hơn nhiều. Sau đó, Coco vì thất tình mà quyết định sa ngã. Cùng với Banri theo sau, cô ấy đi tới một nơi để cháy hết mình với âm nhạc do bà chị nào đó đã giới thiệu. Nơi đó có thể là nhạc hội, mọi người cùng thỏa mãn bản thân với âm nhạc và sự hò reo. Coco cũng không phải ngoại lệ. Cô cũng hết mình nhưng có phần phá đám, và kết quả là cô bị đuổi về. Trở về phòng của Banri, Coco cũng bày tỏ sự hối tiếc khi nhận ra thì đã muộn màng.
rằng cô không nên chỉ nghĩ cho bản thân mình mà có phải nghĩ tới cảm giác của người khác. Banri cũng an ủi Coco rằng không chỉ mình cô thất vọng về bản thân mình. Chính Banri cũng nói rằng với nhân cách hiện tại, sau khi đã bị mất trí nhớ thì mọi người hẳn sẽ có lòng chấp nhận để đối diện với cậu. Huống chi là tự bản thân cậu chấp nhận con người mới của mình. Cậu thất vọng vì mình không thể trở thành phiên bản như trước kia. Cũng tự hỏi rằng nếu nhân cách ngày xưa quay trở lại thì liệu nhân cách của thời điểm hiện tại có biến mất? Và điều đó sẽ khiến mọi người hạnh phúc hơn chứ. Dù sao đi nữa, trong hoàn cảnh nào thì phủ nhận bản thân cũng là điều không nên. Hãy cứ là chính mình trước, vì chỉ khi chấp nhận bản thân, yêu lấy những khuyết điểm của mình thì mới có thể bao dung, vị tha và trưởng thành hơn. Trong hoàn cảnh này, Banri cũng đã thổ lộ rằng cậu thích Coco, dù chưa nói thêm lý do hay chứng minh điều gì cả. Sau khi ra về, một dòng tin nhắn từ Coco gửi tới Banri rằng lo lắng về việc bị từ chối, có lẽ giống như việc từ chối người khác vậy. Nhưng cụ thể, điều Coco ám chỉ ở đây là gì? Có lẽ chúng ta sẽ biết được câu trả lời của Coco dành cho Banri trong tập tiếp theo. Kết tập 4, Banri đột nhiên trở về nhà thăm mẹ. Cậu tình cờ mở một cuốn sổ có thông tin về chính mình của thời cấp 3. Bỗng có một vài tấm ảnh rơi ra. Khi nhìn thấy thì cậu mới ngạc nhiên rằng đó là những tấm hình cậu chụp chung với chị Linda. Vậy rốt cuộc mối quan hệ của cậu và Linda là gì? Cùng đón chờ diễn biến của các tập tiếp theo nhé. Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.